Yes, Dr. Newton, I'm ready. You're ready. Okay, very good. I'm very happy to be here today, dear friends. And Chúng ta ở đây ngày hôm nay các bạn thân mến. Hello, my master, Dr. Linton. wonderful Misty and Namaste. And I'm very happy with all the efforts of the Z Hero team and all the organizers. You are doing brilliant job in Xin chào Thủy, tôi rất là vui được gặp lại bạn một lần nữa. Tôi cảm thấy rất là appreciate, biết ơn tất cả những cái thành quả lao động thời gian vừa qua của các bạn, rất là chăm chỉ, rất là nỗ lực, cố gắng hết mình để ngày hôm nay cộng đồng chúng ta có một buổi Zoom cùng với tôi. And today I chose the topic inner child is the gateway to the abundance. Hôm nay tôi chọn chủ đề đứa trẻ bên trong, cánh cổng dẫn đến sự thịnh vượng. I'm going to share with all of you some beautiful insights, how important it is to connect to our essence, our divine essence, which is none other than the inner child. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn những cái điều rất là hay, rất là đẹp, rất là tuyệt vời, để rất là thiêng liêng để kết nối với đứa trẻ bên trong của chính mình. So dear friends, in our life, all of us we look for abundance of love, các bạn thân mến, trong abundance cuộc of sống của joy. chúng ta tìm kiếm cái sự thịnh vượng của tình yêu, sự thịnh vượng của cái niềm vui. Abundance is not just only money, abundance in all areas of life. Sự thịnh vượng không chỉ là tiền bạc, sự thịnh vượng là tất cả mọi mặt mà các bạn đang đối diện với cuộc sống của mình. We need abundance of health, abundance of wealth. Chúng ta cần cái sự thịnh vượng về sức khỏe, sự thịnh vượng về tài chính, abundance of harmony in relationships. Sức khỏe, sự thịnh vượng về cái wealth. Abundance of sự giàu có đó. Yes. In relationships. Sự thịnh vượng về cái sự hòa hợp. And abundance of về joy. các mối quan hệ. Abundance of love. Abundance sự thịnh vượng of về tình yêu. So we can go on with this list because even abundance at the success at the workplace. We need all success at the workplace. Và bao gồm luôn cả sự thịnh vượng trong cái công việc mà bạn đang làm, cái ngành nghề, cái kỹ thuật, cái việc mà bạn đang làm, bạn cũng cần có một cái sự thịnh vượng ở điều đó. So dear friends, each one of us deserves a beautiful life, a happy life, an abundant life. Mỗi người trong chúng ta có một cái quyền được sống một cái cuộc đời giàu có, thịnh vượng. So how do we get this life which is full of abundance? Làm sao mà chúng ta có được một cái cuộc sống mà rất là nhiều sự giàu có và đủ đầy? One beautiful way is connecting to our inner child, the child inside us. Một trong những điều là mình có thể kết nối với đứa trẻ bên trong của mình, cái em bé nội tâm phía bên trong của chính mình. So I'm going to share with you how we began our life inside the mother's womb. Tôi muốn chia sẻ là ở bên trong cái bào thai á, bên trong cái bụng mẹ. We started our journey as one single cell inside the mother's womb. We were just one zygote. Chúng ta đã bắt đầu cái hành trình của mình khi mà chúng ta là một cái tinh thể ánh sáng nhỏ, một cái linh hồn nhỏ bé, và bắt đầu ở nơi đó trong bụng của người mẹ. That one single cell has multiplied into 70 trillion cells in our body. You know, we have become huge baby, and then we came out of the mother's womb, we started growing up,
Because one single cell we started our journey inside the womb of our mother. Và một cái tinh thể nhỏ đó cùng với lại cái tế bào kết hợp với cái tế bào, và từ tế bào đó sản sinh ra những cái tay, chân, mắt, mũi, miệng, và sau đó bạn được sinh ra đời, và với cái hình hài em bé nhỏ đó sau đó bạn dần lớn lên, và cái hành trình của bạn bắt đầu từ cái lúc đó. And that one single cell has entire blueprint of our divine abundance, Và our cái đơn natural bào đó, abundance. và cái tế bào nhỏ bé đó nó đã bắt đầu cái cuộc hành trình. Cái tế bào nhỏ đó nó đã có sẵn ở trong người cái sự giàu có, thịnh vượng, đủ đầy của toàn bộ cái vũ trụ này, khi mà bạn là một cái tế bào nhỏ trong bụng của mẹ. In our body, each cell knows exactly how to function a particular specific function. For example, endocrine glands, they secrete some kind of glands, some secretions which will help the metabolism in the body. Certain organs, they also know exactly how they want to function. Cơ thể của chúng ta, từng cái tế bào, ví dụ như gan, phổi, thận, tim, từng tế bào trong cơ thể đều biết cái cách làm như thế nào để nó làm việc, cái công việc của nó tùy theo chức năng của nó biết làm như thế nào luôn, không cần ai chỉ hết. If we can go back into that one single cell, the memory of the one single cell, we can actually know the divine intelligence, a divine blueprint of our life, such an abundance that exists then. Nếu như mà bạn có thể quay trở về cái thời điểm mà bạn là một cái tế bào nhỏ xíu như vậy nè, bạn sẽ nhận ra, bạn sẽ biết được, bạn sẽ nhìn thấy rằng cái sự giàu có, cái sự thịnh vượng của thiên liêng của vũ trụ nó đã bắt đầu từ cái thời điểm đó. Nó hiểu hết tất cả mọi thứ trong cái cuộc đời này. When we came out of the womb of our mother, most of the times after an year or 2 years or 3 years later, suddenly we lose connection with our mother. Khi mà bạn được sinh ra đời, những cái năm sau đó, hầu hết là bạn sẽ mất kết nối với sự thịnh vượng và đủ đầy của tạo hóa. There is a break in the bond with our mother. We experience 80% of the people, most of the times, they separate themselves emotionally, physically from the mother. And also the father. 80% con người chúng ta bây giờ thì mất cái sự kết nối với mẹ hoặc là với cha của mình khi mà chúng ta dần lớn lên. And when we are little babies, newborn babies and infant, we were so happy. We had abundance of love, abundance of joy. Chúng ta rất là vui, rất là hạnh phúc. Chúng ta có rất là nhiều cái niềm vui, rất là nhiều cái sự giàu có. Mình cảm nhận cái điều đó bên trong mình khi mà chúng ta còn nhỏ. You can just look at a newborn child. Bạn hãy nhìn how much joy they bring there. Có rất là nhiều niềm vui của cái em bé mới được sinh ra, đúng không nè? You can see the smile, in abundant smile. Cái nụ cười vui, hạnh phúc, giàu có của em bé trên gương mặt của em bé đó. And they are very playful. Children are very playful, very joyful. Lúc nào cũng thích chơi và luôn luôn là vui vẻ, hạnh phúc. And they are in a paradise. They are called, they live in a paradise. Trong cái đất nước, một cái nơi rất là hạnh phúc của riêng mình. We can call it as Garden of Eden. They are in the Garden of Eden. Means a paradise. Trẻ em thì ở trong cái thiên đường của riêng mình. But what happens later on? The child goes through several conditions, circumstances, situations. Đã trải qua rất là nhiều trường hợp, rất là nhiều cái tình huống. And suddenly, all that what you had as happiness, joy, love, peace, suddenly starts disappearing. You start searching for that happiness in the outside world. Và
Sorry, Dr. Newton, would you please repeat that, please? Yes. Suddenly the child starts losing that happiness which was Ngay lập tức thì experienced by em the bé đó, child cái đứa trẻ đó nó bị mất cái niềm vui, mất cái because of hạnh these phúc đó circumstances, bởi vì một vài situations. trường hợp xảy ra trong một vài cái tình huống. There's so many difficult situations, Có nhiều cái tình a huống khó khăn family đã xảy ra ở trong gia đình situations. A child is exposed to so many kind of và đứa trẻ memories, tough nó đã memories. trải nghiệm rất là nhiều cái sự khó khăn, đã nhìn thấy rất là nhiều cái sự tổn thương ở trong cái gia đình của mình. And then the child now will be feeling very, very sad Để cảm thấy rất là because buồn bởi vì the child is very frightened. đứa trẻ cảm thấy sợ hãi. Because the child means very vulnerable, very delicate, Bởi vì very đứa fragile. trẻ đó thì rất là mong manh, dễ vỡ, dễ bị tổn thương. So this child now develops what is called protection mechanisms. They form defense mechanisms because cái đứa trẻ đó nó sẽ tự tạo ra một cái gọi là cơ chế tự bảo vệ. so they develop certain masks, they wear certain masks of pleasing mask or rebel mask, being a rebel in life, certain roles they start playing. Không nghe được. The children develop certain masks. Dr. Newton, I couldn't hear you. The line it just stopped. Okay, I will repeat it. Can you hear now? Okay, you can hear me. I think Lynn's video is frozen. Her internet is dropped, I think. If someone can help me in translation, that would be fine. Okay, Bell can translate. Okay, that's good. You can hear me, very good. Yes, someone can translate for me. Được. Hello. Yes, Lynn, you are back. Okay. Yes, Dr. Newton, I'm very sorry for that. No problem, it's fine. So I'm going to repeat what I said. Ở đây nó cứ giật đó. Mua cái này nhẫn 600 đến 700 rẻ, mua ủng hộ bạn con mua mà. Ngoan nghe dịch cho mẹ là mẹ cân nhắc. Okay, Lynn? Hello. Yes, Lynn. Can you? Yes. Yeah, can I repeat now? Yes, please, Doctor. Can you translate? Yeah. So I was telling about how the child suddenly loses all that beautiful experiences of being in a paradise, abundant state of joy, because the child experiences so many difficult challenges, situations in the family, in the outside world. Thầy vừa mới giải thích cho các anh chị biết là làm như thế nào mà mỗi đứa trẻ khi mà nó vừa sinh ra thì nó có rất là nhiều cái niềm vui và sự hạnh phúc, sự giàu có từ bên trong em bé đó. Tuy nhiên khi trong cái thời gian mà em bé lớn lên ở trong gia đình, đứa trẻ đó nhìn thấy những cái hoàn cảnh, những cái tình huống xảy ra, những cái sự buồn phiền ở trong gia đình, và em bé đó đã dần dần từ từ mất kết nối với niềm vui, sự thịnh vượng, sự đủ đầy mà em bé đó đã sẵn có trong người.
So I'm going to share with you what is called a circle of desire, how we move in a circle in life. Cái vòng tròn á, thầy muốn giải thích cho các anh chị nghe cái vòng tròn của sự sống. So initially we are in the Garden of Eden, in a paradise when we were born as children. Khi mà chúng ta sinh ra, chúng ta ở trong một cái thánh đường, một cái thiên đường của mình, của một đứa trẻ. And slowly we start falling down from that Garden of Eden. We move out of that because there are certain situations that occurred in our life. We start looking for that joy, happiness, love somewhere outside, in relationships, in the world. Và từ từ chúng ta mất dần cái kết nối của mình với cái thiên đường đó của mình, bởi vì chúng ta tìm kiếm cái niềm vui, cái sự hạnh phúc, rất là nhiều thứ ở bên ngoài. We start losing all those precious qualities which we had, like a divine intelligence, our natural state of happiness, our love, our peace, all that we start losing it, and we start looking for it in all the people, in relationships, and then in the things, in the material things. Hello, Lynn? Would you repeat, Dr. Newton? Yes, okay. The last sentence, please. The child loses all those precious, Đứa important trẻ things. mất những cái tài sản của mình, những cái kho báu của mình. And then the child now Và sau đó starts đứa looking trẻ bắt đầu looking for that love, joy, bắt peace, đầu tìm happiness kiếm tình yêu, niềm vui, sự hạnh phúc in the material things. They start looking ở for, cái thế giới vật chất. and they start looking into the relationships, and they want people to give them happiness. Và họ People tìm want kiếm to những give cái them điều đó ở love. các mối quan hệ, hoặc là trong cái tình yêu. So what happens here is they enter into what is called a circle of illusion. They are entering into an illusory phase where they try to search for joy, but the joy will temporarily come and it disappears again. Why? Because yeah, you can translate. Yeah. Cái đứa trẻ đó đang ở trong một cái vòng của cái sự ảo tưởng á. And take example of happiness. And initially, the child is so happy all by himself, all by herself. The child is playing with their own selves. But slowly, the parents, they bring a toy, a football, or soccer, or a cricket bat, could be anything else. And the child starts seeking happiness in that toy. Hello, Lynn? Okay, there is a problem with the internet, I think. Okay. Hi, Dr. Newton. This is Belle. Hi, Belle. Can you translate? Yes. Yeah. Oh, Yes, thank yes, you. yes. I'm sorry. I'm helping Lynn a little bit here. Can you please repeat the last sentence? Yes. So the child, initially in the Garden of Eden, experiencing all the abundance of love, joy, peace. Okay. And yeah. Đứa trẻ đầu tiên khi được sinh ra thì đứa trẻ mặc nhiên đã được sinh ra trong một cái thế giới giống như một cái thiên đường, và có rất là nhiều niềm vui, sự an lành và nhiều cái hạnh phúc. And slowly the child is exposed to different kind of conditions and experiences of life and loses that happiness and joy. Nhưng mà trong cái quá trình lớn lên trưởng thành thì
đứa trẻ đã bị mất đi những cái phẩm chất đó, những cái sự vui vẻ đó, những cái sự bình an đó, vì những cái sự cố, những cái biến cố trong cuộc sống cũng như những cái trải nghiệm của chính mình. And initially, the parents, they bring a toy, for example, and the child feels initially not so good with the toy because they want to play with the parent, not with the toys. Và những cha mẹ, những phụ huynh thì có thể là họ mang về một cái con gấu bông, một cái món quà cho con của mình. Tuy nhiên cái đứa trẻ nó không có đón nhận cái món quà đó rất là hạnh phúc, bởi vì cái mà nó thật sự cần chính là cái sự hiện diện của cha mẹ. Nó muốn được chơi với cha mẹ chứ không phải là chơi với cái con thú bông này. Sometimes parents are so busy, that's why they buy toys to the child, but the child wants the parents' time of the parent. They want to play with the parents. Những cha mẹ thì đôi khi họ quá bận rộn, họ không có dành đủ thời gian cho con của mình, và vì vậy họ mua cái món đồ chơi này giống như một cái sự bù đắp cho cái sự mà thiếu vắng, không dành đủ thời gian cho con của mình. Nhưng chính cái đứa trẻ nó cần cái tình cảm của cha mẹ, cần cái thời gian cha mẹ dành cho nó để chơi cùng với nó, để dành cái thời gian đó để cho nó cảm nhận được cái tình yêu thương. Cho nên cái món quà nó không có bù đắp đủ được cái sự thiếu hụt về tình cảm, về tinh thần cho đứa trẻ. So the child accepts those substitutes like toys. They start looking for happiness, joy, every piece in that toy. They want to kick the football. They want to play very well because the mother and father feels happy. Và chính vì vậy mà cái đứa trẻ bây giờ nó lại phải tìm cái niềm vui, cái sự hạnh phúc và cái sự bình an ở trong cái con gấu bông này, cái món quà này, bởi vì nó cũng muốn làm cho cha mẹ của nó được hài lòng, nhưng mà nó lại phải tìm tất cả cái sự bù đắp ở trong cái món quà này, thì đến cùng thì nó vẫn không đủ đầy được bằng. And the child now is growing up and the child wants more toys. They want to ask parents, buy me so many toys. And when they become a teenager, they want real toys, big toys like a motorbike and car and many things. Và chính cái sự bù đắp về vật chất như thế này đã tạo nên một cái thói quen cho cái đứa trẻ. Khi mà nó bắt đầu càng lớn thì nó lại càng đòi hỏi cha mẹ phải chu cấp cho mình, là cho thêm mình những cái món quà càng ngày nó càng lớn dần hơn, đắt tiền hơn. Ví dụ như lúc nhỏ là những con thú bông, những món quà nhỏ nhỏ, khi lớn lên nó trở thành những cái chiếc xe, thể bắt đầu là xe đạp, sau đó là lớn lên nữa lên thành thanh niên biết chạy xe thì lại hoặc là lớn lên nữa thì nó có thể đòi cả những cái như chiếc xe hơi hoặc những món đồ rất là đắt tiền. Bởi vì chính những cái món quà này khi mà nó nhận được thì nó cảm nhận trong đó nó đang đón nhận được cái tình yêu thương, cái sự quan tâm của cha mẹ đối với nó. Cho nên cái đó chính là cái điều mà chúng ta cần phải lưu ý. So the happiness that child was getting from a toy, that's after a few days, after a few weeks, that same happiness will not come from the toy. The child feels, oh, I want a new toy, new things, and I'm bored with this old toy. Và cũng chính vì cái tình yêu thương này ở trong cái món quà chính là cái sự cái điều mà cái đứa trẻ tìm kiếm. Cho nên khi mà nó mới nhận được thì nó cảm thấy rất là phấn khích, nhưng mà chỉ cần sau một thời gian ngắn thôi, có thể là một vài tuần, một vài tháng sau đó là bắt đầu nó chán cái món quà này rồi. Tại vì đó nó chỉ là một cái món quà vật chất thôi, và nó cứ muốn là phải có thêm đồ mới nữa, phải có thêm quà mới, phải có thêm một cái gì đó mới. Thì mỗi lần mà nó nhận được cái đồ mới đó thì nó cảm nhận chính là cái tình yêu thương và cái niềm vui mà nó nhận được từ cha mẹ của mình. Thì là cái nhu cầu nó cứ thế mà nó lớn dần lên. The child feels now very disillusioned because the joy, happiness that was coming from that material toys and some people, it's not coming anymore. They try to find now new toys, new people, so that they can get the joy. Và cứ với cái nhu cầu mà nó cứ lớn dần như vậy thì hồi xưa thì có thể nhận được món quà thì cảm thấy vui vẻ, cảm thấy hạnh phúc, nhưng mà dần dần riết rồi bắt đầu nó quen vào nó cái cảm giác nó bị gọi gì, nó bị phai dần, giống như là mình gọi nó bị chai sạn, mình không còn cảm thấy phấn khích như lúc đầu nữa, và bây giờ là cần phải tìm cái gì đó mới, hoặc là thậm chí phải gặp những cái người mới để có những cái cảm giác mới, chính để mà tìm lại được cái niềm vui ban đầu, tìm được cái hạnh phúc mà nó không có được
cái đó nó chỉ là cái tạm thời thôi, cho nên nó chỉ kéo dài được một thời gian rất là ngắn. This is the stage what is called as disillusionment. A child feels disillusioned because whatever the initial joy which is not found in that same toy, they feel disillusioned. Oh, it's not there. They try to find new ways, new things, new relationships. They try everything. Và đây chính là cái giai đoạn mà chúng ta gọi là giai đoạn ảo tưởng của cái đứa trẻ này khi mà nó lớn lên trưởng thành. Thì có thể là nó lúc nào nó cũng vậy, có cái luôn muốn đi tìm cái cảm giác mới lạ, luôn muốn đi tìm cái cảm giác gọi là cái cảm giác mà hạnh phúc, vui vẻ ban đầu. Thì chính cái này nó làm cho cái đứa trẻ luôn luôn có cái nhu cầu thay đổi, và thậm chí là kể cả khi bước vào những cái mối quan hệ tình cảm thì cũng là muốn tìm người mới. Tại vì với người cũ, với một cái người mới quen thì có thể ok, cảm thấy lúc đầu ok, nhưng cái cảm giác mà yêu thương đó nó cũng chỉ kéo dài được có một thời gian thôi. Cái sự vui vẻ hạnh phúc đó nó lại gọi là nhanh chóng tàn lụi, và như thế là cái đứa trẻ này lớn lên trở thành một cái người có vấn đề trong cái mối quan hệ tình cảm, vì luôn luôn cứ mong muốn phải tìm được những cái người mới để cho mình muốn tìm lại được cái cảm giác ban đầu, mà cái này nó xuất phát từ cái lúc mà thời còn rất là nhỏ, vì sự thiếu hụt cái tình yêu thương của ba mẹ mình. The child now start searching new things, new job, new things and new relationships. They try to find this joy, love, peace in everything around, but they will be constantly disillusioned. Và cái đứa trẻ này khi lớn lên thì bắt đầu lại cứ đi tìm những cái điều mới, chẳng hạn như là đi tìm tất cả những cái tình cảm, cũng là tìm trong tình cảm, trong các mối quan hệ, rồi những cái niềm vui, những cái kể cả công việc cũng có thể là phải tiếp tục cứ thay đổi liên tục như vậy để đi tìm lại cái cảm giác ban đầu. Và cứ đi tìm như vậy, nhưng mà thật ra mỗi lần thay đổi như vậy, và sau đó thì cái đứa trẻ này cuối cùng chỉ nhận lại được cái sự thất vọng mà thôi, tại vì không tìm lại được cái cảm giác như ban đầu, như cái thuở mà còn nhỏ của mình. And then we get a question in our mind, where is the true happiness? Where is the true abundance? Where is the true love? Where is the true joy? We all have this question at that time. After many vicious cycles of illusion and disillusionment. Và cứ như thế mà cái vòng luẩn quẩn này cứ lặp đi lặp lại, và cái đứa trẻ bây giờ trở thành người trưởng thành, thì chính chúng ta đây chính là những cái con người mà cứ suốt ngày cứ hỏi bản thân mình là vậy thì cái hạnh phúc thực sự nó ở đâu, cái niềm vui thực sự ở đâu, cái sự bình an thực sự ở đâu, cái ý nghĩa thật sự, cái tình yêu thật sự của tôi nó đang nằm ở đâu, tại sao tôi không cảm nhận được những cái điều đó trong những cái gì mà tôi đã trải qua. Tôi không tìm được cái ý nghĩa thật sự cuộc sống, tôi không cảm nhận được tình yêu, tôi không cảm nhận được cái sự bình an. Thì nó cứ là một cái vòng luẩn quẩn cho đến khi chúng ta thực sự chúng ta ngồi xuống nhìn lại chính mình và tìm được cái nguồn gốc, cái gốc rễ thật sự để mà chúng ta kết nối và chữa lành. And that question will bring that person into the inner search. So far they were searching outer world, now they search in the inner world. They find everything inside themselves, the joy, peace and love. Và chính những cái câu hỏi này cũng giúp cho một cái người bắt đầu họ phải đi vào cái thế giới bên trong của họ, đi tìm kiếm cái câu trả lời từ bên trong. Tại vì tất cả những cái câu trả lời nó đã có sẵn từ bên trong của chúng ta rồi. Điều quan trọng là bây giờ chúng ta cần phải đi vào bên trong, kết nối lại với chính bản thân của mình để tìm lại cái niềm vui thật sự, tình yêu thật sự và cái hạnh phúc thật sự vốn dĩ đã có, cái bình an thực sự vốn dĩ đã có từ bên trong của chúng ta từ rất lâu, nhưng chúng ta đã mất kết nối vì chúng ta cứ đi tìm cái sự bù đắp từ bên ngoài. Hello Bell, I think the internet problem. Can you hear me, Bell?
Trên này không có quan trọng vào được đâu. Nhưng cái đấy chưa mở tiếng. Sorry, Dr. Nathan, can you repeat, please? Just Okay. got disconnected. Yes, Bill. What I said is we go through several stages. The first stage is called Garden of Eden stage, paradise stage. I just typed it in the chat box also, Yes. the Garden of Eden. Yes. Yes. Thì chúng ta sẽ phải cần trải qua những cái giai đoạn khác nhau. Thì giai đoạn đầu tiên chúng ta cần trải qua chính là cái giai đoạn chúng ta ở trong cái gọi là cái vườn thượng uyển, cái vườn thiên đàng của mình. Và cái giai đoạn thứ hai chính là giai đoạn mà chúng ta có chính là cái giai đoạn là ảo tưởng. Yes. And then we enter into the third stage of disillusionment. I think the spelling I will correct it. Disillusionment. Is it like disappointment? No, disillusionment is opposite of illusion. We'll be totally disillusioned about what happening. Means we are disappointed also in a way. Ok. Và cái giai đoạn thứ ba chính là cái việc mà chúng ta bị ảo mộng, vỡ mộng, tức là cái giai đoạn chúng ta sẽ vỡ mộng ha. Để chúng ta bắt đầu là gọi là có ảo tưởng, xong sau đó là chúng ta bị vỡ mộng. Yes. After that, the inner search begins. Inner search. Và Search. sau đó We have this question about where is the real joy. Then inner search begins. Và cái giai đoạn kế tiếp thì chính là cái giai đoạn mà chúng ta bắt đầu đi vào bên trong để đi tìm chính mình. That's where we come across the path of meditation, the path of awareness. Và đây chính là cái giai đoạn chúng ta bắt đầu kết nối với cái việc thiền định, chúng ta bắt đầu nhận thức được về bản thân mình nhiều hơn. Then we are entering into what is called point of awakening. It is called, suddenly you are awakened. You realize that whatever you are searching in the outer world, love, joy, peace and abundance, it's already there inside you. There's so much of love in each one of us. It's there. We suddenly realize it. Và rồi chúng ta sẽ bắt đầu trong cái quá trình chúng ta đi tìm kiếm và kết nối với bản thân với cái thế giới bên trong. Chúng ta sẽ đến một cái đỉnh điểm, cái điểm mà chúng ta gọi là cái điểm tỉnh thức của mình. Là ngay đây sẽ là cái khoảnh khắc tỉnh thức mà khi chúng ta nhận ra được là tất cả những gì mà chúng ta đang tìm kiếm bên ngoài, hạnh phúc, tình yêu, niềm vui, sự bình an, tất cả mọi thứ nó đều đã có sẵn từ bên trong của chúng ta rồi. We come back again to the paradise. That's where we began our life journey. The paradise where we felt joy, love, peace, and that Garden of Eden. We enter into again that place. Và rồi chúng ta bắt đầu quay trở lại cái điểm ban đầu, chính là chúng ta quay lại cái gọi là cái vòng, cái vòng ban đầu, cái bước một ban đầu chính là quay về được cái trạng thái ban đầu, cái trạng thái mà chúng ta cảm nhận như là mình đang ở trong một cái vườn thượng uyển, một cái thiên đường. So friends, this is the journey. It's a kind of full circle. All of us, we go round and round, merry-go-round, round. Sometimes we get lost in life. Và rồi các bạn, đó chính là cái vòng tròn lẫn quẩn mà chúng ta cứ đi vòng. And sometimes we do not know where to go, where to search, what to do, because we are not feeling the joy, we are not feeling happiness. Và thỉnh thoảng thì chúng ta cũng không biết là chúng ta sẽ đi đâu, bởi vì không biết cái niềm vui và cái hạnh phúc nó đang ở đâu. Right now, I want you to ask yourselves, how much of joy do you feel in your life? How much of happiness you feel in your life? Ngay bây giờ tôi muốn các bạn hãy tự hỏi mình đi, các bạn đang cảm thấy bao nhiêu phần là vui đang có trong mình, hoặc là các bạn đang cảm thấy mình có hạnh phúc được bao nhiêu %, như thế nào? How much of abundance of health you feel in your body? Do you feel healthy in your body? You feel well-beingness in your body?
Bạn có đang cảm thấy khỏe hay không? Và cái đó nó được đo lường là như thế nào? Và cái sự hạnh phúc, cái sự thịnh vượng mà bạn đang có đó, bạn đang cảm thấy được bao nhiêu phần ở trong cơ thể của mình, trong tâm trí của mình? How much of this beautiful feelings of joy that comes to you, or bliss that comes to you in your life? Niềm vui và sự chúc lành đến trong cuộc đời của mình, bạn đang cảm thấy bạn đang có bao nhiêu phần của nó? Are you really having harmonious relationships with Bạn đang people có around you? bạn đang có cái mối quan hệ hòa hợp với lại những người xung quanh của mình hay không? And also ask yourself the question about how can I now have the abundance of Và hãy hỏi bản love, thân mình đi, joy, peace, health, wealth, làm như thế nào mà bây giờ mình có được tình yêu, niềm vui, sự hòa hợp và hạnh phúc, sự bình an? Làm như thế nào? somebody in the chat box said 40% Một of vài bạn ở happiness. trong Yes. phòng chat nói là 40%. Some they Đúng said rồi. 90%. 90%. That's good. That's good. Tốt. You are good progress. Good progress. Bạn đang ở trên một cái tiến trình rất là tốt. Because we need to have an evaluation. How much do we feel in life this joy and happiness? Some people say here, Dr. Newton, I get lost with all the relationship around me. Around, yes. Yeah. So, what is the solution? That's important. What is the solution? Giải pháp bây giờ là như thế nào? The solution is actually the inner child. The Giải key pháp is chính the inner là child. cái chìa khóa chính là đứa trẻ bên trong của các bạn, của chính bạn. If you can meet that child version inside you, nếu như bạn tìm thấy được, bạn nhìn thấy được cái phiên bản đứa trẻ bên trong của chính mình, that child version once upon a time, long back, had everything in it. It has experienced joy, love, peace and abundance, but everything is lost. Đứa bạn trẻ ngày xưa của bạn có niềm vui, có hạnh phúc, có sự giàu có và thịnh vượng và bình an, đã có từ trước đúng rồi. So that inner child, if you go and meet that inner child and reparent that inner child, nếu như bạn quay về tìm thấy, kết nối lại với đứa trẻ bên trong của mình và trở thành phụ huynh của đứa trẻ bên trong của chính mình, the child need to be given all that safe feeling. The child need to be given all that love. Đứa trẻ cần cảm thấy có được sự an toàn. Đứa trẻ bên trong của bạn cần được cảm nhận tình yêu của bạn. Because the child develops certain blockages. Bởi vì đứa trẻ đã phát triển một vài cái sự tắc nghẽn. The child developed the blockages in the thought process and in emotional levels because of various conditions that happened in the life of a child. Bởi vì đứa trẻ nó phát triển những cái sự tắc nghẽn trong tâm trí, trong cái cảm xúc, bởi vì có một vài cái tình huống đã xảy ra, một vài trường hợp xảy ra trong cái cuộc đời, trong cái quá trình lớn lên của em bé đó. So today I'm going to share with you certain blockages that appear, which will be reflected, which will be mirrored in our life. Và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn một vài cái which will be reflected or mirrored in our life. Một vài cái mà có thể phản chiếu được cái điều đó trong cuộc sống. So the first thing is low self-esteem. Low self-image. Là sự tự ti. Okay, that's the first thing, because everything begins with you. Sometimes many people, when they close their eyes, they don't feel good about their own selves. They're not feeling good about themselves.
Lynn, we can't hear you. You are muted. Lynn, we can't hear you. You are muted. You can unmute. Cái điều đầu tiên mà thầy đang muốn chia sẻ với các bạn là cái lòng tự tôn, cái lòng tự trọng của mình đang đi thấp xuống. So we can see that many people, they have low self-confidence, low self-esteem, low self-worth because có thể nhìn thấy rất là nhiều người ở trong cái cuộc đời này họ cảm thấy không có tự tin. Because when we were children, we experienced this blockage. Bởi vì As khi children, mà we còn felt nhỏ, chúng ta đã trải qua những cái trải nghiệm mà mình cảm thấy không được tôn trọng. We felt very low about ourselves because we did not receive enough love, enough Bởi vì care. chúng ta đã không được nhận đủ đầy cái tình yêu, chúng ta đã không được nhận đủ đầy cái sự quan tâm chăm sóc, cho nên mình thấy là mình thấp kém. In certain families, there are certain difficult situations where parents were not available to a child. The child felt unloved. Trong một vài cái trường hợp, trong một vài gia đình, khi mà cha mẹ quá bận rộn với việc mưu toan lo cho cuộc sống, không chăm sóc chu đáo cho đứa con của mình, và đứa trẻ đó cảm thấy là mình không được yêu thương đầy đủ. And certain children, they might have felt abandoned. Certain children, they feel rejected. Và một vài đứa trẻ thì cảm thấy mình bị bỏ rơi, mình bị từ chối. So in all these situations, a child feels I am not worthy, I am not deserving, I have low self-esteem, I am not good enough. All these thoughts will generate. Và những cái suy nghĩ nó sẽ bắt đầu, ví dụ như tôi là người thấp kém, tôi không xứng đáng, tôi không đủ giỏi. And children also carry sometimes the blockage about the guilt. They carry guilt, they shame. These are the two deep emotions that child carries because of various situations they went through in their life. Và thỉnh thoảng thì đứa trẻ nó sẽ cảm thấy nó phát triển cái gọi là mặc cảm, tội lỗi, xấu hổ. When we carry this guilt, we feel I don't deserve good life because I have hurt someone. Because of me, there's some people experience pain. I don't deserve good life. We feel guilty for having happiness in life. Đứa trẻ cảm thấy mình là một phần nguyên nhân của cái điều đó, cho nên nó cảm thấy tội lỗi và cảm thấy không xứng đáng để được đón nhận cái tình yêu thương. Bởi vì cái điều đó. Another blockage that we experience is fear of losing, where we feel that everything that I am having, I will be losing it. I will lose the job, I will lose the relationships, I will lose money, I lose everything in life. The fear of losing is so big. Hello, Lynn. We can't hear you. Yes, Bill. Yeah. Okay. Yes. Can you say it again? I heard about the guilt and. Yes, you heard about the guilt, right? Okay, yes. Yes. I'm talking about the fear of losing. Children develop this blockage of fear of losing because precious things they might have lost, like losing a family member, losing money, losing very precious things, and this belief is formed in them, an emotion is formed in them that I lose everything, whatever precious things I have.
Và những cái đứa trẻ nó cũng có thể nó bắt đầu có những cái nỗi sợ bị mất mát. Ví dụ như nó có thể là trong lúc nhỏ bị mất một người thân, hoặc là mất một cái điều gì đó, và cứ phát triển lớn lên thì đứa trẻ cứ cảm thấy là lúc nào cũng có cái nỗi sợ là tôi sẽ bị mất một cái điều gì đó, và chính cái nỗi sợ này nó cứ lặp đi lặp lại. And also another blockage is lack thoughts or scarcity thoughts that a child develops at a very younger age. That there is not plenty for everyone. Oh, I don't have enough. And they carry these kind of beliefs and thoughts in their mind. Và một trong những cái tắc nghẽn nữa chính là cái đứa trẻ này cảm thấy là mình có một cái tư duy gọi là nghèo khó. Tư duy lúc nào cũng cảm thấy là mình không có bao giờ được đầy đủ, lúc nào cũng có cảm giác mình bị thiếu thốn, lúc nào cũng đi tìm kiếm cái sự thiếu thốn. Và mình không có một cách vô thức thôi, trong tiềm thức thôi, đứa trẻ lúc nào cũng cảm thấy là mình không đầy đủ và không nhận ra được những cái điều mà mình đang có. Another blockage is mistrust, not trusting, because they went through betrayal situations when they were children, when they're growing up as a teenager, so they can't trust now in life. Và một cái tắc nghẽn kế tiếp chính là không thể tin tưởng được người khác, bởi vì cái đứa trẻ có thể trong cái quá trình trưởng thành lúc còn nhỏ, hoặc thậm chí là khi mà ở tuổi teen thì thấy bị mất lòng tin, bị ai đó làm cho mình mất lòng tin, và chính cái việc đó, cái trải nghiệm đó làm cho cái đứa trẻ không có dám tin vào người khác nữa, không dám đặt cái lòng tin mình vào những cái người khác nữa, và chính cái điều đó nó tạo thành một cái sự tắc nghẽn. Another blockage that they experience is called victim consciousness. Certain children, they feel helpless and very powerless because they always were beaten or scolded, and they were not given choices. Một cái điều kế tiếp là làm cho nó tạo ra một cái tắc nghẽn chính là rất là nhiều những cái đứa trẻ đang lúc nào cũng ở trong cái trạng thái mình gọi là cái trạng thái của cái người nạn nhân, và gọi là cái tâm thức nạn nhân. Bởi vì sao? Bởi vì trong quá khứ có thể là những đứa trẻ này đã từng bị đánh đập, đã từng bị chửi mắng bởi những cái người lớn, và chính cái điều đó làm cho đứa trẻ luôn luôn ở trong cái tâm trạng là mình lúc nào mình cũng bị hạ nhục, và mình luôn luôn trở thành nạn nhân của ai đó. And when we have these blockages, we experience lack of money, lack of wealth, lack of happiness, lack of good relationships. Many areas of our life are affected. Và khi mà chúng ta có một trong những cái tắc nghẽn này thì các bạn hãy hình dung là khi chúng ta lớn lên, chúng ta sẽ gặp rất nhiều những cái thách thức khó khăn, và chúng ta cảm thấy thiếu thốn trong tình cảm, trong các mối quan hệ, trong tiền bạc, trong tài chính, trong cái công việc, và trong cả sức khỏe của mình, và trong rất là nhiều những cái vấn đề mà chúng ta phải trải qua trong cuộc sống. Chúng ta luôn luôn có cái cảm giác bị thiếu thốn, không bao giờ là đủ đầy cả. And the solution is to go into your own inner self to meet that child self of you. Và cái giải pháp cho chúng ta chính là chúng ta cần phải đi vào để tìm lại, kết nối lại với cái đứa trẻ kỳ diệu, cái đứa trẻ thiên thần bên trong của chúng ta mà chúng ta đã có từ rất là lâu. And that younger version, the child version of you, will feel happy to meet you in meditation. Và cái bản thể thiêng liêng, cái bản thể của cái đứa trẻ bên trong của chúng ta là luôn luôn vô cùng hạnh phúc và đang rất là rất là mong muốn để mà gặp lại chúng ta. You can now tell many beautiful things to this inner child of you, and the child responds. All the blockages will dissolve. Khi mà các bạn gặp lại đứa trẻ này, các bạn kể cho đứa trẻ nghe những cái điều tuyệt vời trong cuộc sống của các bạn, và các bạn nói về những cái điều tốt đẹp, thì những cái tắc nghẽn này nó sẽ bắt đầu được tháo gỡ, sẽ được khơi thông, và bắt đầu mọi thứ nó sẽ được gọi là tuôn chảy hơn. You can experience abundance when you heal your inner child. Và các bạn sẽ bắt đầu trải nghiệm và bắt đầu kết nối được với cái sự thịnh vượng thật sự của mình khi các bạn chữa lành đứa trẻ bên trong của mình.
Today let's meditate for some time. We have some time. We can meditate to meet the inner child and give permission to ourselves to experience abundance. Vậy thì hôm nay chúng ta hãy cùng nhau để hãy gặp lại đứa trẻ của mình thông qua một bài thiền để chúng ta có thể trải nghiệm được cái sự kết nối với cái người bạn nhỏ của mình, để có thể cảm nhận được cái sự đủ đầy thật sự khi chúng ta gặp lại cái người bạn này là như thế nào. You are a master, dear friends. Each one of us is a master. Và các bạn yêu quý, tất cả các bạn, mỗi một người trong các bạn và trong tất cả chúng ta ở đây, chúng ta đều là một người thầy. Each one of us is an abundant being. Và mỗi một chúng ta ở đây là chúng ta đều là một bản thể thiêng liêng, thịnh vượng, đủ đầy. Right now, give yourself the permission to go into meditation. Và bây giờ các bạn hãy cho phép mình để đi vào cái trạng thái thiền định trong vài phút tới. I'm going to play a music, and in this meditation we're going to meditate for some time. Và bây giờ tôi sẽ bắt đầu bật nhạc lên và chúng ta sẽ có một ít thời gian để chúng ta cùng thiền định với nhau. I need the share screen. Yes. I would like you to close your eyes, dear friends. Và các bạn yêu quý, mời các bạn hãy nhắm mắt lại. We're going to meditate for around 10 minutes. Chúng ta sẽ cùng thiền với nhau trong vòng 10 phút. And I would like you to relax your entire body. Và tôi muốn mời tất cả các bạn hãy thư giãn hoàn toàn cơ thể của mình. As you inhale all the fresh energies into your body. Và khi bạn hít vào, hãy hít vào tất cả những nguồn năng lượng thuần khiết, tinh khiết và tươi mới nhất cho cơ thể này của bạn. And as you exhale, let go of all the tensions and stress that is stored in your body. Và khi bạn thở ra, hãy tống ra khỏi cơ thể này tất cả những sự căng thẳng, mệt mỏi mà bạn đang cảm nhận. With each cycle of breathing, allow yourself to go into a deeper and deeper relaxation state. Và với mỗi hơi thở mà bạn hít vào và thở ra, hãy cho phép mình đi vào một bước sâu hơn nữa, kết nối sâu hơn nữa với thế giới bên trong của chính mình. At this moment, intend to meet your younger version, the child version of you. Và ngay khoảnh khắc này, hãy cho phép mình có một chủ đích muốn gặp gỡ người bạn nhỏ, đứa trẻ bên trong của chính bạn. And this young inner child can be met in your childhood home. Và bạn có thể gặp gỡ đứa trẻ bên trong của mình ở tại căn nhà ấu thơ của chúng ta. Remember your childhood home where you lived as a child. Hãy nhớ lại căn nhà thời thơ ấu của bạn, bạn đã sống ở đó như thế nào. And send out your mind to that place of your childhood home. Hãy đưa sự chú ý, hãy đưa tâm trí của bạn quay về căn nhà đó, căn nhà thời thơ ấu của bạn. And I would like you to step inside the home of your childhood home and explore all the rooms. Và tôi muốn mời bạn hãy quay về ngôi nhà tuổi thơ đó. Hãy cho phép mình nhìn thấy đứa trẻ bên trong. Đứa trẻ của mình đang khám phá ngôi nhà này. Đi vào, ngắm nhìn tất cả các căn phòng trong ngôi nhà cũ đó. Open your heart to feel all the details of your childhood home. Hãy mở rộng trái tim của bạn để bạn có thể cảm nhận
và có thể nhìn lại được tất cả từng chi tiết trong ngôi nhà thơ ấu này. At this moment, I would like you to go into the bedroom where you used to sleep as a child. Và ngay bây giờ, tôi muốn mời bạn hãy cùng đứa trẻ đi vào căn phòng mà bạn đã từng ngủ ở đó khi bạn còn nhỏ. There you can meet that baby, a small child lying down on the bed. Và ở đây, có thể bạn đang nhìn thấy một đứa bé nhỏ, một em bé đang nằm ngủ ở trong căn phòng đó. That is your inner child. Và đó chính là đứa trẻ bên trong của bạn. Open your heart with all the compassion, reach out to the child. Và hãy tiếp tục mở rộng trái tim của mình với tất cả lòng trắc ẩn và sự từ bi để nhìn và kết nối với đứa trẻ đó. You can say to the child that I'm coming from the future time to meet you today. Và bây giờ bạn hãy nhìn vào đứa trẻ của mình và nói rằng tôi đến từ tương lai để gặp em đây. I'm glad that I could see you today. Và tôi rất là hạnh phúc đã có thể gặp được em, đứa trẻ bên trong của tôi ơi. And come closer to the child version of you and just touching the child with your loving hands. Và bây giờ bạn hãy đi tới gần đứa trẻ của mình hơn một chút nữa và hãy bắt đầu. Hãy chạm vào em với một tình cảm yêu thương. Hãy cho em cảm nhận tình yêu thương qua cái chạm này. At this moment, any kind of emotions that's coming to you, allow them. Whether the emotions of joy, emotions of sadness, whatever emotion that's coming out, completely allow that emotion to move through your consciousness. Và nếu như với cái chạm đầy tình yêu thương này, khi bạn chạm vào đứa trẻ, nếu có bất cứ cảm xúc nào được trỗi dậy, nó có thể là cảm giác vui vẻ, hạnh phúc, cũng có thể là một nỗi buồn nào đó đang xâm chiếm lấy cả cơ thể này của bạn. Hãy cho phép tất cả những cảm xúc được biểu lộ ra và được trỗi dậy trong tâm thức này của chính bạn. Hãy cho phép những cảm xúc này được tuôn trào. And right this moment, all that, whatever that love, joy, peace, everything that's missed out in this child, you can transmit it, you can give it. Và ngay cái khoảnh khắc này, bất kỳ có cảm xúc nào đang trào về, đang ùa về, bạn hoàn toàn có thể cảm nhận và có thể chuyển hóa được. As you transmit the love, the joy, the peace from your heart, the child responds to you. Và khi bạn có thể cho phép những cảm xúc này truyền qua bạn từ đứa trẻ, thì bạn cũng có thể giúp cho đứa trẻ có thể cảm nhận được. The child smiles back. The child looks at you and smiles at you. Và đứa trẻ sẽ mỉm cười lại với bạn khi cảm nhận được tình yêu thương của bạn. Và đứa trẻ sẽ nhìn bạn với một nụ cười tràn đầy tình yêu thương. In this smile of the child, there is abundance of joy in that. Và bạn cũng nhìn thấy được trong nụ cười của đứa trẻ là tất cả hạnh phúc, sự đủ đầy và sự thịnh vượng. At this moment, as you notice this abundant feeling of joy in the smile of this child, I would like you to connect to the time when you are a single cell, a zygote inside the mother's womb.
Và ngay khoảnh khắc khi bạn đã cảm nhận được nụ cười chứa đầy sự đủ đầy và thịnh vượng của đứa trẻ, tôi muốn các bạn hãy tiếp tục kết nối sâu hơn vào cái thời điểm khi bạn chỉ là một tế bào nhỏ, một cái phôi rất nhỏ ở trong bụng mẹ của mình. Connect to that moment when you are full of abundance, full of life force in that zygote, which is formed from your mother and father. Và hãy tiếp tục kết nối để bạn có thể cảm nhận được cái sự đủ đầy thịnh vượng khi bạn chỉ là một phôi thai bé nhỏ nhưng tràn ngập sức sống được bạn nhận được từ người cha, từ người mẹ của mình trong lúc bạn chỉ là một bào thai bé nhỏ này. And see that how this one single cell multiplied into 70 trillion cells of the body as you start growing up. Bạn cũng sẽ có thể nhìn thấy được làm cách nào mà một cái tế bào bé nhỏ như thế này lại có thể phát triển thành 72 triệu tỷ tế bào khác với một cái sự đủ đầy, sự phát triển đủ đầy thịnh vượng. Connect to that power, connect to that divine intelligence inside you. Hãy kết nối với sức mạnh đó, hãy kết nối với trí tuệ thiêng liêng đó. Cái trí tuệ có thể nâng cấp sự thịnh vượng lên mạnh mẽ như vậy. And completely embrace this abundance of love, joy, peace, power, all that which you are searching for, which is already there in you. Hãy bắt đầu ôm ấp và chào đón, gọi mời về bạn tất cả sự đủ đầy, sự thịnh vượng đó. Sự thịnh vượng về niềm hạnh phúc, sự thịnh vượng về tình yêu thương, sự thịnh vượng về niềm vui, sự an yên. Tất cả bạn đã đều có sẵn từ khi bạn chỉ còn là một tế bào bé nhỏ trong bụng mẹ của mình. Hãy gọi mời tất cả những sức mạnh đó quay về đây với bạn. At this moment, you can say to yourself, I am love, I am joy, I am peace, I am power, I am the divine. Và ngay bây giờ hãy nói với chính mình, tôi là tình yêu, tôi là sức mạnh, tôi là sự đủ đầy, tôi là sự bình an, tôi là sự thiêng liêng. Hãy nói với bản thân mình điều này. With this beautiful feeling of joy, love, peace, and this child version feeling very, very happy inside you, I would like you to start slowly returning back. Và khi bạn đã cảm nhận sự đủ đầy này, sự đủ đầy của niềm vui, của sự thịnh vượng, của tình yêu, của sự bình an mà bạn đã tìm lại được từ đứa trẻ của mình, tôi muốn mời bạn hãy từ từ để quay trở lại đây. And telling the inner child that you are safe, you are loved, you are abundant, and you deserve good life. Và bạn hãy tiếp tục nói với đứa trẻ bên trong của mình, em được an toàn, em được yêu thương, em được bình an, em được thịnh vượng, em được đủ đầy. Và em chính là tình yêu. With these beautiful positive messages to your inner child, take 2 minutes time, 2 more minutes of silence, integrating this experience. Và với thông điệp tuyệt vời, tràn ngập sự thịnh vượng mà bạn đã nhận được từ đứa trẻ bên trong của mình,
Hãy dành thêm 2 phút dành riêng 2 phút này cho chính bạn, để bắt đầu hợp nhất những năng lượng đủ đầy thịnh vượng này cho bản thân mình trong sự tĩnh lặng hoàn toàn 2 phút tới. Just take a nice deep breath. This is life affirming breath. You're taking all the life force into you. This breath has all the love in it. Breath has all the power in it. Hãy hít vào một hơi thở thật sâu, tràn ngập cả sự sống. Hơi thở này chính là hơi thở của tình yêu, hơi thở của sức sống mãnh liệt, thuần khiết, hơi thở của sự thịnh vượng đủ đầy. The last 1 minute. Và 1 phút cuối cùng. Take your time. Whenever you are ready, you may slowly open your eyes by placing your hands on your eyes. Và bạn hãy từ từ, khi nào bạn cảm thấy đã sẵn sàng, bạn có thể từ từ đưa 2 bàn tay lên đôi mắt của mình, cảm nhận hơi ấm và từ từ mở mắt ra khi bạn đã sẵn sàng. It's wonderful, my dear friends. It's so good. Thật tuyệt vời các bạn yêu quý ạ. Các bạn có thấy tuyệt vời không ạ? In each one of us, there is beautiful inner resources available which can create abundance. All of us, we deserve abundance. Và trong mỗi chúng ta đều có một cái kho nguồn lực vô tận chứa đầy tất cả những sự thịnh vượng, đủ đầy tất cả những cái điều mà chúng ta đang tìm kiếm. Hãy kết nối với cái kho chứa này, cái kho chứa vô tận này của chính mình. I'm very happy that today I could meet all of you through this platform, Zoom platform. Và tôi vô cùng là hạnh phúc ngày hôm nay tôi có thể gặp tất cả các bạn trên cái platform Zoom này. Đó là một cái điều vô cùng tuyệt vời. And we're going to connect again in the next week because we are going to have several of these Zoom sessions. Và chúng ta sẽ tiếp tục kết nối cùng với nhau vào tuần sau, vì trong vài tuần tới thì chúng ta sẽ kết nối cùng với thầy, quay lại để gặp thầy mỗi tuần. Và chúng ta sẽ tiếp tục kết nối cùng với nhau vào tuần sau, vì trong vài tuần tới thì chúng ta sẽ kết nối cùng với thầy, quay lại để gặp thầy mỗi tuần. And I thank Zihiro team, Miss Louise Duong, and all the Zihiro leaders. And I thank Lynn, I thank Bell for translations. Và tôi muốn gửi lời biết ơn đến đội ngũ Zero, đến anh Louis, đến tất cả các bạn lãnh đạo và tất cả các đội ngũ ở trong công ty Zero, học viện thành công, cũng như là bạn Linh và bạn Bell đã hỗ trợ trong việc phiên dịch chuyển ngữ ngày hôm nay. I thank each one of you. I thank all of you, dear friends, for your participation today. Và tôi cũng muốn gửi lời biết ơn với tất cả các bạn đang có mặt cùng với chúng tôi ngày hôm nay. Thank you, sir. Thank you. Good night to all of you. Và chúc các bạn ngủ ngon. Và tôi cũng muốn gửi lời biết ơn tất cả các bạn đang có mặt cùng với chúng tôi ngày hôm nay. Thank you, sir.
That's wonderful, So, wonderful, hello, Master Newton. Thật tuyệt vời, wonderful. thật tuyệt vời, thật tuyệt vời ạ. Yes. On behalf Thật tuyệt of vời ạ. all the staff and leader of Zero Growth, and also all the attendants here today, more than 600,000 Vietnamese people, we would like to express our sincerely thank to Master. Thank you, Dr. Newton. Very beautiful meditation. Yes. And Wonderful. also the wisdom knowledge you exchange to us. Yes. Thank you, Master, so much. Yes. We are very happy that we are coming back to Vietnam. And very soon we'll meet you. Và chúng tôi rất là hạnh phúc vì chúng tôi sắp sửa được quay trở lại Việt Nam để gặp các bạn. Thầy đang nói là thầy và cô sẽ quay trở lại đây để cùng gặp tất cả chúng ta trong một thời gian rất ngắn thôi, chỉ vài tuần tới thôi, chúng ta sẽ được gặp lại thầy cô ạ. Rất là hạnh phúc vì chúng tôi sắp sửa được quay trở lại. I say now, goodbye for now. Và xin chào tạm biệt mọi người. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại thầy cô. Okay. Yes. Bye bye. Thank you, Dr. Newton. Thank you. Thank you. Thank you all. Thank you so much. Thank you. We love you. Good night. Thank you. Thank you. Thank you, Master, and see you soon. Thank you, Yes. Miss Louise. Yes. Thank you, Miss T. Thank you, Master. Thank you, Master. Yes. Vâng ạ, chương trình vẫn còn tiếp tục. Thầy muốn chia sẻ với cả nhà mình những món quà mà thầy muốn dành tặng cho Việt Nam chúng ta. Chuỗi chương trình tour học Zoom cũng như học trực tiếp của thầy tại hội trường luôn ạ. Thì bao nhiêu quý anh chị ở đây thật sự mong muốn được nhận quà có thể comment tôi nhận quà giúp thầy được không ạ? Yes. And dear Master Newton, can you stay in some more minutes with the community? Hello. Bao nhiêu quý anh chị ở đây thật sự mong muốn được nhận quà có thể comment tôi nhận quà giúp thầy được không ạ? Yes. And dear Master Newton, can you stay in some more minutes with the community? And I'm translate. Yes, and now please translate to our master, respect master. Yes, on this occasion, we are on behalf of the love life from Dr. Newton and Lasmi. Would like to express many thanks and sincerely thanks to the attendant here today in this room. Love life from Dr. Newton. It's wonderful, wonderful. Thank you all. Thank you, my dear friends. Thank you. Thật tuyệt vời ạ. We'll meet again. Cảm ơn tất cả các bạn. Chúng ta sớm gặp lại nhau ạ. Wonderful. Yes, thank you all. Yes, and especially we know that there are many old students who taught us and experienced the program of Dr. Newton and Lasmi before in Vietnam. So on this occasion, the coming trip, coming tour, coming mission of Dr. Newton and Lasmi to Vietnam within November and December, Zero Success Academy and Zero Group on behalf of Dr. Newton and Lasmi would like to give to you the old students. The old students taught us by Dr. Newton and Lasmi before a very special gift, and to be announced by the director of Zero Group, Mrs. Dang Thuy. Yes, about the program, about the how to say the best condition to our students, to enable them or to facilitating them to the class, the coming class experience program by Dr. Newton and Lasmi. Yes. Dr. Newton, by the way, we inform you such best information. Yes.
And thank you so much. And then DC3, we inform to all our students and also community about good, how to say, support from zero group to this program. Yes. Thank you, Master, so much. Yes. So Thủy. Dạ vâng ạ. Vâng, Thủy rất là vui mừng và hạnh phúc khi mà được chia sẻ với cả nhà mình cái món quà mà thầy muốn dành